lời Phật dạy 6 câu nói sâu sắc về sự kiên trì và kết quả. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề thú vị, không phải lúc nào kiên trì cũng có kết quả, và những câu nói sâu sắc từ lời Phật dạy. Hy vọng rằng video này sẽ mang lại cho bạn những suy ngẫm và cảm nhận đáng giá. Hãy cùng nhau khám phá và tìm hiểu thêm về chủ đề thú vị này trong video ngày hôm nay. Đừng quên nhấn nút đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn sắp tới trên kênh của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn cùng xem. Trong cuộc sống, chúng ta đã tìm hiểu rằng việc kiên trì không phải lúc nào cũng đảm bảo mang lại kết quả như chúng ta mong muốn. Đôi khi, dù ta đã nỗ lực hết mình, con đường chúng ta chọn có thể đưa ta đến một vực sâu không thể vượt qua. Trong những trường hợp như vậy, quan trọng là chúng ta biết khi nào nên thay đổi và tìm kiếm những cơ hội mới. Thứ nhất, nhiều khi không phải bạn chưa nỗ lực đủ, chỉ là con đường từ đầu bạn chọn vốn đã kết thúc bằng vực sâu mà thôi. Đôi khi thất bại ập đến, chúng ta có thể cảm thấy mệt mỏi và nghi ngờ nỗ lực của mình. Tuy nhiên, không phải lúc nào chúng ta cũng thiếu nỗ lực, mà chỉ đơn giản là con đường mà chúng ta lựa chọn từ đầu đã dẫn đến một cái vực sâu không lường trước được. Trên đường này, chúng ta đã dấn thân, đặt niềm tin và nỗ lực hết mình. Nhưng đôi khi, mọi cố gắng đều không đủ để vượt qua chướng ngại vật. Đó không phải là sự thiếu kiên nhẫn, quyết tâm hay sự cố gắng không đủ, mà chỉ đơn giản là một thử thách khắc nghiệt mà chúng ta phải đối mặt. Có thể con đường mà chúng ta đã chọn không phải lúc nào cũng đảm bảo thành công. Nó có thể là một cuộc chiến không thể tránh khỏi những khó khăn, thất bại và trái tim đau đớn. Nhưng điều quan trọng là chúng ta không nên trách bản thân mình quá mức vì những kết quả không như ý muốn. Thay vào đó, hãy nhìn vào bản thân với lòng biết ơn vì những nỗ lực đã đổ vào con đường đó. Có những điều chúng ta không thể kiểm soát được, nhưng chúng ta có thể học hỏi từ những thất bại và đứng lên mạnh mẽ hơn. Cuối cùng, hãy nhớ rằng con đường dẫn đến thành công không chỉ có một trái tim kiên nhẫn và sẵn lòng khám phá sẽ dẫn chúng ta tìm thấy những cơ hội mới, những con đường hạnh phúc và những thành công khác. Đừng buông xuôi, vì chân lý là sự thành công thực sự chỉ đến với những người không bỏ cuộc. Thứ hai, nếu làm mãi vẫn chưa thấy kết quả, hãy xem xét lại cả quá trình một cách cặn kẽ. Nếu ta đã dốc hết sức lực và nỗ lực mà vẫn chưa thấy kết quả đáng mong đợi, hãy dừng lại và xem xét lại toàn bộ quá trình một cách cặn kẽ. Câu nói này nhắc nhở chúng ta về sự quan trọng của việc đánh giá, hiểu rõ và thay đổi bản thân để đạt được mục tiêu. Khi chúng ta đối mặt với sự thất bại hoặc không thể đạt được mục tiêu, ta thường có xu hướng tức giận, nản lòng hoặc thậm chí từ bỏ. Tuy nhiên, nếu ta muốn thay đổi kết quả, ta cần nhìn vào bản thân và công việc của mình một cách trung thực và khách quan. Đầu tiên, hãy xem xét mục tiêu đã đặt ra có rõ ràng và cụ thể không. Có thể rằng ta chưa định rõ được điểm đến của mình hoặc chưa xác định được các bước cần thiết để đạt được mục tiêu đó. Việc đặt ra mục tiêu rõ ràng sẽ giúp ta dễ dàng hình dung và định hướng quá trình thành công. Tiếp theo, hãy xem xét cách thức thực hiện công việc. Có thể rằng ta đã sử dụng phương pháp không hiệu quả hoặc chưa có sự chuẩn bị đầy đủ. Việc xác định lại các bước cần thực hiện, tìm hiểu các kỹ năng và kiến thức cần thiết hoặc tìm kiếm sự hỗ trợ từ người có kinh nghiệm sẽ giúp ta tăng cường khả năng thực hiện công việc một cách hiệu quả hơn. Ngoài ra, hãy lắng nghe những phản hồi và ý kiến từ những người xung quanh. Có thể rằng ta đã bỏ qua những gợi ý quý báu từ những người có kinh nghiệm hoặc không nhận ra những sai sót mà ta đã mắc phải. Sự chia sẻ và học hỏi từ những người khác sẽ là nguồn cảm hứng và giúp ta nâng cao chất lượng công việc của mình. Thứ ba, nên nhớ bạn luôn có thể bắt đầu lại từ đầu, chỉ cần bạn có can đảm. Trong cuộc sống, không phải lúc nào chúng ta cũng thành công và đạt được những gì mình mong muốn. Nhưng điều quan trọng là dù bất kỳ thất bại nào xảy ra, chúng ta luôn có thể
bắt đầu lại từ đầu, chỉ cần ta có can đảm và quyết tâm. Câu nói nên nhớ, bạn luôn có thể bắt đầu lại từ đầu, chỉ cần bạn có can đảm, đem đến một thông điệp tích cực và sự khích lệ cho những người đã trải qua những khó khăn và thất bại. Đôi khi chúng ta có thể cảm thấy mất đi hy vọng và tự ti, nhưng không nên để những cảm xúc đó chôn vùi ta. Quan trọng hơn hết, chúng ta cần có can đảm để đối mặt với thất bại và tìm kiếm cách khắc phục. Điều này đòi hỏi sự dũng cảm để đối diện với những khó khăn, những sai lầm và những thách thức trong cuộc sống. Mặc dù có thể mất đi lòng tự tin, ta không nên để cho sự sợ hãi và hoài nghi trở thành chướng ngại vô hình ngăn cản chúng ta tiến lên. Bằng cách bắt đầu lại từ đầu, chúng ta có cơ hội để học từ những sai lầm, điều chỉnh phương pháp và đạt được sự thành công mà ta khao khát. Mỗi lần bắt đầu mới là một cơ hội để phát triển bản thân, thử nghiệm những hướng đi mới và tạo ra những kết quả khác biệt. Đôi khi, việc bắt đầu lại có thể đòi hỏi sự kiên nhẫn và thời gian. Nhưng nếu chúng ta không bỏ cuộc và luôn giữ được tinh thần chiến đấu, chúng ta sẽ khám phá ra rằng không có gì là không thể. Sự can đảm và quyết tâm là chìa khóa để chúng ta vượt qua mọi thử thách và tiếp tục hành trình đến thành công. Vậy nên, hãy nhớ rằng không có gì là quá muộn để bắt đầu lại từ đầu. Nếu ta có đủ can đảm để đối mặt với những thất bại và những trở ngại. Thứ tư, đừng nên tiếc công sức đã bỏ ra mà cứ bám lấy một con đường vốn không dành cho mình. Trên hành trình cuộc sống, chúng ta thường gặp những thử thách và phải đưa ra những quyết định khó khăn. Đôi khi ta đã đổ rất nhiều công sức và thời gian vào một con đường, nhưng cuối cùng nhận ra rằng đó không phải là lựa chọn đúng cho mình. Trong trường hợp này, đừng tiếc công sức đã bỏ ra, mà hãy dũng cảm để buông bỏ và tìm con đường mới, một con đường thực sự dành cho mình. Câu nói đừng nên tiếc công sức đã bỏ ra mà cứ bám lấy một con đường vốn không dành cho mình nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc thay đổi và thích ứng. Đôi khi ta có thể mắc phải sai lầm trong việc lựa chọn con đường phù hợp với mục tiêu và giá trị cá nhân của mình. Tuy nhiên, không có gì xấu hổ trong việc thừa nhận và chấp nhận rằng ta đã sai. Quan trọng hơn là có can đảm để buông bỏ những gì không phù hợp và tìm kiếm con đường mới. Đôi khi, việc rời bỏ một con đường đã dành nhiều công sức và thời gian là một quyết định khó khăn. Tuy nhiên, đừng để sự tiếc nuối và sợ hãi trở thành gông cùm ngăn cản ta tiến về phía trước. Bằng cách dũng cảm rời bỏ và tham gia vào một con đường mới, chúng ta mở ra cơ hội để khám phá tiềm năng và đạt được sự thành công thực sự. Đừng bám lấy một con đường chỉ vì sợ mất đi những gì đã đầu tư. Hãy nhìn xa hơn và thấy được rằng có nhiều con đường khác đang chờ đợi chúng ta khám phá. Mở lòng và tìm hiểu về bản thân để biết được những gì thực sự mang lại niềm vui, đam mê và ý nghĩa trong cuộc sống. Bằng việc tìm con đường đúng cho mình, ta sẽ có thể thấy sự tự do và hạnh phúc trong việc thực hiện những ước mơ và mục tiêu của mình. Hãy nhớ, không có gì sai khi thay đổi và bắt đầu lại. Đừng để tiếc nuối và sợ hãi ngăn cản ta khỏi việc tìm ra con đường thực sự dành cho mình. Hãy tin tưởng vào bản thân và bằng cách dũng cảm rời bỏ những gì không phù hợp, ta sẽ tìm thấy sự hài lòng và đích đến cuối cùng. Thứ năm, hãy nhìn ra xa hơn. Vẫn còn rất nhiều kho báu mà bạn chưa khám phá, còn nhiều con đường bạn có thể trải nghiệm. Trong cuộc sống này, đôi khi chúng ta có xu hướng tập trung quá nhiều vào những gì đang xảy ra ngay trước mắt và quên đi khía cạnh rộng lớn hơn của cuộc sống. Nhưng câu nói hãy nhìn ra xa hơn, vẫn còn rất nhiều kho báu mà bạn chưa khám phá, còn nhiều con đường bạn có thể trải nghiệm, nhắc nhở chúng ta rằng thế giới này đầy ắp những khám phá và cơ hội mới mẻ đang chờ đợi chúng ta. Trong bản thân mỗi người tồn tại những khả năng và tiềm năng không hề giới hạn. Nhưng để khám phá và phát triển chúng ta cần mở rộng tầm nhìn và không ngại khám phá những điều mới mẻ. Khi ta nhìn ra xa hơn, ta sẽ nhận ra rằng còn rất nhiều kho báu ẩn giấu trong thế giới bên ngoài và còn rất nhiều con đường để ta có thể trải nghiệm. Nhìn ra xa hơn cũng đồng nghĩa với việc mở rộng định kiến
và khám phá những quan điểm mới. Có thể chúng ta đã bị giới hạn bởi những tư duy cũ rích và quen thuộc, nhưng khi chúng ta đặt mình vào những góc nhìn khác nhau, chúng ta sẽ khám phá ra sự đa dạng và sự phong phú của thế giới xung quanh. Bên cạnh đó, khi nhìn ra xa hơn, ta cũng tạo ra sự mở rộng cho tầm nhìn và sự sáng tạo của bản thân. Chúng ta có thể tìm thấy cảm hứng và ý tưởng mới, từ đó khám phá và khai phá những con đường chưa được khám phá trước đó. Mỗi con đường mới đều mang đến những trải nghiệm độc đáo và học hỏi quý giá. Vậy hãy dũng cảm mở lòng, nhìn xa hơn và không sợ khám phá những kho báu ẩn giấu. Hãy mở rộng tầm mắt và trải nghiệm cuộc sống với sự tò mò và khát khao. Và đừng bao giờ ngại bước vào những con đường mới, vì đó là nơi mà những kho báu thực sự đang chờ đợi chúng ta. Thứ sáu, đôi khi việc duy nhất bạn cần làm là đổi hướng. Không phải lúc nào kiên trì cũng có kết quả. Trên con đường đến thành công, chúng ta thường đặt mục tiêu và kiên trì theo đuổi chúng. Tuy nhiên, đôi khi dù ta đã cố gắng hết sức, kết quả vẫn không đạt được như mong đợi. Trong những lúc như vậy, câu nói đôi khi việc duy nhất bạn cần làm là đổi hướng. Không phải lúc nào kiên trì cũng có kết quả, nhắc nhở cúng rằng về tầm quan trọng của sự linh hoạt và khả năng thay đổi. Một sự thật trong cuộc sống là không phải lúc nào cố gắng, kiên trì cũng đem lại kết quả tốt. Đôi khi môi trường hoặc điều kiện thay đổi và những phương pháp trước đây không còn phù hợp nữa. Trong những tình huống như vậy, việc đổi hướng và tìm cách mới để tiếp cận mục tiêu là điều rất quan trọng. Thay đổi hướng không phải là thất bại, mà là một hành động thông minh và linh hoạt. Đôi khi, việc kiên trì một cách mù quáng chỉ là lãng phí thời gian và năng lượng. Bằng cách đổi hướng, chúng ta có thể tìm ra những phương pháp và con đường mới mà ta chưa từng nghĩ đến. Điều này tạo cơ hội cho sự tạo mới, khám phá và thành công. Việc đổi hướng không phải là dễ dàng. Nó đòi hỏi sự dũng cảm và sẵn lòng rời bỏ những gì đã quen thuộc. Nhưng đôi khi, chỉ cần một chút đổi hướng, ta có thể khám phá ra những con đường mới, nơi mà những cánh cửa thành công đang chờ đón. Quan trọng là không sợ thay đổi và biết lắng nghe tiếng lòng để tìm ra con đường phù hợp nhất với mục tiêu và giá trị của mình. Chúng tôi hy vọng rằng thông điệp từ video này sẽ giúp bạn có cái nhìn sâu sắc hơn về sự kiên trì và kết quả. Đôi khi, việc thay đổi và đổi hướng mới là chìa khóa để mở ra cánh cửa thành công. Cảm ơn bạn đã dành thời gian để xem video của chúng tôi. Hãy nhớ bấm nút đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn sắp tới trên kênh Giác ngộ cuộc sống của chúng tôi. Chúc các bạn luôn gặt hái được những kết quả tốt đẹp và sống một cuộc sống tràn đầy ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.